Thôi mà ra đây. Rồi. Ôi, đổ hết ra đây rồi, bể bung ra hết rồi. Bung ra hết rồi. Đi về ông ơi. Nặng quá. Bữa nhà mình nhiều của con quá ông ạ. Hôm nay nó phải kiếm bớt đấy. Bữa nhà mình nhiều quả con quá, hôm nay cháu bứt để xong cháu nấu chè bữa cho ông ăn nhá. Sai thì không biết bớt đi quả bé đi Đây. rồi. Ông đi vào nhà đi, cháu nấu cho ông ăn. Đấy. Năm 75 lại sâu về nuôi vịt thì nó nuôi hợp tác cái giao cho có 75 con một lao động. Nuôi trứng nuôi các con nghèo. Nước sôi rồi ông ơi. Vịt nhà mình hôm nay để nhiều không? Lúc nhiệt trứng à? Để được trên 90% nên mỗi ngày mình tiêu quả trứng. Hôm nay nhìn chưa à? Thì nó bán trứng để nó bán được tiền. Mấy? Quá tuyệt vời. Món đặc sản này. Tí ông ăn không có một tí đắng nào luôn. Anh nó vẫn đi tốt, có gì vẫn nhìn người, vẫn nhìn rõ người cái đằng 30 mét có gì đâu.
Bột năng ông ạ. Bột này cho vào để cho nó giòn cái cùi này. Đấy ông vẫn không phải ông vẫn mà làm chặt củi được được, bó củi được, làm miếng chay chặt củi nặng như ngồi chơi thì còn có gì. Vâng. Nó chuyển Tuổi ông như thế là khỏe đấy. chả khỏe, tôi nói là đi. Ông nếm thử cái này xem ngon không? Ngon đó. Còn vị đắng không ông? Đó. Nó có gì nó dính về đấy ngon đấy. Bột năng đấy ông. Thành nào. Nó giòn giòn đấy. Thành nào. Ít thôi để nó ngọt quá. Rồi. Cháu mời ông ăn chè nhá. Cháu ăn đi. Dạ. Nhìn đã thấy ngon rồi ông nhỉ? Nhưng mà hơi bỏng. Ông thổi hết bỏng thì ông ăn, ông đừng ăn luôn cả bỏng á. Ngon không ông? Dạ, ngon đó. Ngon được khả này đâu biết. Ông không thích ăn ngọt à? Biết có gì ngọt. Nhốt. Ngon rồi. Thơm ngon ông nhỉ? Bưởi mà đấy. Cứ hôm nào nóng cháu lại nấu cái này cho ông ăn nhá. Ông thích ăn cái gì nhất? Ông cứ nói đi. Ông thích ăn cái gì? Mùa nóng thì cái chè đỗ đen. Đấy nó thế chứ là. Chè đỗ đen á? Đấy nó chuyện thế chứ là.